Phản hồi của Đàm Tùng Vận về áp lực kết hôn gây tranh cãi, việc chưa kết hôn ở tuổi 34 có phải là dấu hiệu của người phụ nữ ế? Lời nói thẳng thắn của cô ấy đã đập vào mặt ai? Hôn nhân không phải là chỉ số hiệu suất mà tôi phải đạt được. Tôi có công việc, gia đình và bạn bè yêu thương, và tôi rất hạnh phúc hiện tại. Đàm Tùng Vận đã nhẹ nhàng đáp trả áp lực kết hôn bằng những lời này, thể hiện thái độ độc lập và tự tin của phụ nữ hiện đại. Hạnh phúc không nên được định nghĩa bằng giấy chứng nhận kết hôn, sống trọn vẹn cuộc sống theo nhịp độ của riêng mình mới là trí tuệ thực sự. Tôi đã suy ngẫm về phản hồi của Đàm Tùng Vận trước áp lực kết hôn rất lâu, và càng nghĩ về nó, tôi càng thấy nó thú vị. Một nữ diễn viên 34 tuổi, liên tục bị cư dân mạng thúc giục kết hôn, đã không đáp trả áp lực, mà thay vào đó nói điều khiến mọi người im lặng. Vấn đề tiềm ẩn phức tạp hơn nhiều so với vẻ bề ngoài. Trước tiên, hãy nói về việc toàn bộ sự việc này bắt đầu như thế nào. Đàm Tùng Vận lại gây chú ý, không phải vì một bộ phim truyền hình mới nổi tiếng, mà vì một nhóm cư dân mạng đã tràn ngập phần bình luận thúc giục cô kết hôn. Kết hôn đi, sẽ quá muộn nếu bạn không sớm có con. Nghe có quen thuộc không? Cá nhân tôi nghĩ rằng kiểu bình luận này về cơ bản là sự quan tâm điển hình kiểu Trung Quốc, điều bạn gặp phải mỗi khi về thăm họ hàng vào dịp lễ. Nhưng khi nói đến người nổi tiếng, âm thanh được khuếch đại lên hàng trăm lần. Phản hồi của Đàm Tùng Vận khá thú vị, cô ấy không tranh cãi với cư dân mạng, cũng không đưa ra lời giải thích đáng thương. Cô ấy bình tĩnh chỉ nói một câu, kết thúc chủ đề một cách hiệu quả. Cô ấy nói rằng hôn nhân không phải là mục tiêu tối quan trọng mà cô ấy phải đạt được trong cuộc sống. Cô ấy có công việc, gia đình và bạn bè yêu thương, và hiện tại khá hạnh phúc. Điều đó được nói rất hay, tôi nghĩ đó là sự rõ ràng thực sự. Thành thật mà nói, đây không phải là lần đầu tiên cô ấy bị gây áp lực về chuyện kết hôn. Kể từ khi vai diễn cùng trong Với Em làm cô nổi tiếng, mọi người đã gắn cho cô biệt danh trẻ mãi không già. Cái mác này mang đến rắc rối, dường như nếu cô ấy trên 30 tuổi mà chưa kết hôn, cô ấy sẽ trở thành phụ nữ ế, người không hạnh phúc. Tôi thực sự không hiểu tại sao cư dân mạng lại có quyền quyết định tiêu chuẩn hạnh phúc của một nữ diễn viên, nhưng cô ấy hiểu rõ hơn ai hết rằng các mối quan hệ không phải là kịch bản đã được định sẵn. Diễn xuất có thể có cái kết hạnh phúc được dàn dựng, nhưng hôn nhân ngoài đời thực không có nhiều kịch bản, định mệnh như vậy. Cô ấy tin vào số phận hơn là vội vàng kết hôn. Trong thời đại mà nỗi lo phụ nữ ế đang lan tràn, việc nói ra điều này cần rất nhiều can đảm. Đàm Tùng Vận lớn lên trong một gia đình đơn thân, và mẹ cô ấy giữ một vị trí rất quan trọng trong trái tim cô. Cô ấy đã tận mắt chứng kiến mẹ mình lo lắng và hy sinh biết bao nhiêu cho gia đình. Do đó, cô ấy có sự kính trọng và thận trọng hơn hầu hết mọi người đối với hôn nhân. Sự kính trọng này không phải là giả tạo, đó là thái độ xuất phát từ việc thực sự trải nghiệm gánh nặng của hôn nhân. Nhìn lại những vai diễn cô ấy đã thể hiện trong suốt những năm qua, từ cô bé đáng yêu nhấm nháp bánh ngọt trong Sao Cung Hoàng hậu Sao đến Lý Kiên Kiên, được hai người anh trai chiều chuộng trong Sao Tiến Lên Sao, cô ấy đã xây dựng một sự nghiệp vững chắc, để chính công việc của mình nói lên tất cả. Một số người đặt câu hỏi liệu cô ấy có đang cố gắng trông trẻ hơn hay không, nhưng cô ấy không hề hoảng sợ, cô ấy tiếp tục diễn xuất, thổi hồn vào các nhân vật của mình. Khi tuổi tác tăng lên, kỹ năng diễn xuất của cô ấy cũng được cải thiện một sự đánh đổi đáng giá. Cô ấy cũng không bỏ bê bản thân. Cô ấy đi du lịch khi muốn và thưởng thức lẩu với bạn bè khi muốn. Ngay cả khi sống một mình, cô ấy vẫn sống một cuộc sống sôi động và trọn vẹn. Tôi nghĩ đây mới là hạnh phúc thực sự, không phải là việc có ai đó bên cạnh. Bạn có thể sống một cuộc sống trọn vẹn mà không cần ai giúp đỡ. Nói thẳng ra, hôn nhân là dành cho chính bản thân bạn, chứ không phải là một cái kết hạnh phúc được dàn dựng cho người lạ. Cô ấy hiểu điều này hơn ai hết. Tôi đã xem qua những bài đăng gần đây của cô ấy trên mạng xã hội. Cô ấy hoặc đang quay phim trên phim trường,
hoặc đang ăn lẩu với bạn bè sau giờ làm, hoặc đang đi du lịch trong kỳ nghỉ. Trong ảnh, cô ấy cười thư thái, hoàn toàn không có chút lo lắng nào thường thấy ở những người ế chồng, sống một cuộc sống năng động và trọn vẹn thoải mái hơn nhiều so với việc nhiều người vội vàng kết hôn và cãi vã liên tục. Mặt khác, nhiều cư dân mạng gây áp lực buộc cô ấy phải kết hôn, thậm chí còn không biết cách sống cuộc đời của chính mình. Vậy mà họ lại lên đây để dạy dỗ người khác, sử dụng một tiêu chuẩn sống đồng nhất để đòi hỏi ở tất cả mọi người điều đó có nghĩa là con đường của bạn là câu trả lời chuẩn mực, còn những người chậm hơn một bước là sai. Thành công của Tan So Nghia ngày hôm nay chưa bao giờ dựa trên hôn nhân, cũng không phải là việc xây dựng hình ảnh trẻ trung, mà hoàn toàn là nhờ vào những nỗ lực tích lũy của cô ấy. Từ vai diễn đầu tiên như Chun Gairan, rồi đến Căng Căng, và sau đó là Lee Chiên Chiên trong Go Ahead, Tan So Nghia chưa bao giờ để tuổi tác giới hạn sự lựa chọn vai diễn của mình. Một số người nói rằng cô ấy đang cố gắng diễn trẻ hơn tuổi, nhưng cô ấy không hề tỏ ra tự thương hại hay giả vờ lo lắng. Cô ấy chỉ đơn giản là diễn xuất như trước đây, chứng minh mọi người đã sai bằng sự yêu mến của khán giả. Cô ấy chưa bao giờ né tránh tuổi tác của mình, 34 tuổi vẫn là 34 tuổi. Cô ấy không ép mình phải đóng vai một cô gái tuổi teen. Vẻ ngoài của cô ấy rất phù hợp và kỹ năng diễn xuất của cô ấy đủ tốt cho các vai diễn. Trong những năm gần đây, nỗi lo lắng về tuổi tác đã được bàn luận rất nhiều trong ngành giải trí, với vô số bài báo cho rằng các nữ diễn viên trên 30 tuổi không có việc làm. Tuy nhiên, Tan So Nghia chưa bao giờ đi theo trào lưu này. Cô ấy dành phần lớn thời gian trên phim trường, chỉ phát hành 1 hoặc 2 dự án mỗi năm. Mặc dù độ nổi tiếng của cô ấy không thuộc hàng top, nhưng sự công nhận của công chúng dành cho cô ấy vẫn luôn ở mức cao. Tóm lại, cô ấy có một nhịp sống rõ ràng và không bị ảnh hưởng bởi ý kiến bên ngoài, điều mà rất ít người có thể làm được. Vì vậy, hỏi tại sao Đan Mạch Vân vẫn chưa kết hôn? Cô ấy không phản đối hôn nhân, cô ấy chỉ không muốn kết hôn chỉ vì mục đích kết hôn. Đó là hai điều hoàn toàn khác nhau. Ngày nay, dám sống theo nhịp độ của riêng mình, không bị ảnh hưởng bởi ý kiến bên ngoài, chính là một kiểu tự tin. Hạnh phúc không chỉ gói gọn trong một lối sống. Ai nói bạn phải mặc váy cưới mới được coi là hạnh phúc? Bản thân Đàm Tùng Vận đã nói rất đúng, tôi đang bước đến với người phù hợp, chỉ là chậm hơn một chút thôi. Điều đó nghe thật an tâm, thẳng thắn mà nói. Thay vì liên tục so sánh bản thân với tiến trình hôn nhân của người khác, tốt hơn hết là hãy sống cuộc sống của riêng mình một cách ý nghĩa. Tôi hoàn toàn tán thành với Đàm Tùng Vận về điều này. Đi chậm cũng không sao, miễn là bạn đi đúng hướng và vững vàng thế là đủ.